về một mở rộng một phần quản lý lợi đặc biệt quan trọng của Đảng. được. Vâng, anh biết rồi, phải chín. Vâng. Anh là quay vào ngày thứ bảy chủ nhật rất là đông. Làm 3 cái món này. Cho tôi nữa chưa? Quay này cho lên VTV đi. VTV 1. Mới là lý luận quá nhiều, việc không ngừng hoàn thiện lý luận về đường lối đổi mới cho thấy bạn không mới. Khi tình trạng khủng hoảng kinh tế, xã hội, Việt Nam đã vươn lên đạt được những thành tựu to lớn, có ý nghĩa lịch sử trên nhiều lĩnh vực, đã và đang phát huy vai trò để hướng lên sự nghiệp xây dựng, phát triển đất nước, và tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa trong điều kiện mới. 100 năm rồi. Khoa học bài toán sự thực tiễn của lý luận về đường lối đổi mới thực chất là cách đánh giá giữa phát triển sáng tạo với quy định nền tảng, giữa đổi mới phương thức với thay đổi mục tiêu, giữa yêu cầu hoàn thiện lý luận với sự thừa nhận lý luận. Đấu tranh phản bác các luận điệu ấy không chỉ nhằm bảo vệ một phần quản lý luận đặc biệt quan trọng của Đảng, qua đó củng cố cơ sở chính trị, lý luận, yêu cầu công tác thông tin xử lý, khi làm việc với những người tạo dựng thành phố, nơi có thái độ của thành phố. Mức xử phạt hành chính một số hành vi vi phạm điều kiện đảm bảo an toàn thực phẩm trong kinh doanh thức ăn đường phố, kết hợp không để che đậy ngang bụi bẩn, có côn trùng, động vật gây hại cho tận gốc.
Đúng cái chưa chín. Này quay chỗ ấy rồi. Quay chỗ bánh này. Thằng nóng thổi chứ mình phải thổi trước thôi à, cứ ăn bình thường thôi để đây Phải nóng chứ. Ăn chả luôn. nóng. Chả luôn. Mama. Anh phải cô chủ cơ, chúng em đệ tử thì chúng em không làm đẹp được đâu. Có bao nhiêu đấy ạ? Chúng em đệ tử chúng em không làm đẹp được đâu. Chỉnh xong chưa chị? Vâng. Bát tê xúc xích à? Bát tê xúc xích là ở đâu review đấy anh? 20. Quanh thì Quay vào. Cái quay cho em vào. Hai bác gì đây? Hai bác gì đây? Hả? Đứng. Gần mới tái thôi này, chị hết bát rồi. Tái gần. Hai bác giống nhau à? Tái gần.
Hỏi cô ấy đi lên TV á. Chưa tôi ăn quả nhé. Cô ấy cô cứ hỏi đấy. Đấy nhá. Ông đóng thế. Đấy, cái con này nhá. Ui, cải vương này. Một đậu nành không đá nhá. Ok em. Sứa. Một sứa không đá. Tôi xuống nhá, được lên TV nhé. Mày vào cái YouTube cách đây mấy năm nhỉ? 5-6 năm. Đi làm cái TikTok này mà tung lên thế thì mình được hưởng như nào? Nếu mà có nhiều người phải để là đi trải nghiệm ẩm thực.
Eisenbahn Cafe lives in the dot. But here is the Longview Bridge. Longview Bridge. In Vietnam, we abandoned the Longview Bridge. There is Longview Bridge.